Chào tất cả mọi người các bạn. Hôm nay trở lại với kênh Toàn Đổ Vlog 79, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ điện lạnh. Mình cũng đang đến nhà khách xem một cái tủ lạnh LG. LG là loại đời này là 550 lít nha mọi người. Hai cánh rất to. Tủ này là khách báo là chạy không lạnh. Đời này là đời dòng mono nha mọi người, xài ga R134 chứ không phải là thế hệ inverter mà xài ga A600 đâu. Rồi, bắt đầu mình kiểm tra cái tủ này cho mọi người xem. Anh em nào biết đó thì bỏ qua. Anh em nào chưa biết thì tìm hiểu thêm kinh nghiệm. Tủ này á thì hiện tại là xài vào mono nhưng mà là loại xài bo nha mọi người, bo mạch. Nhưng mình rồi trong này nè thì hiện tại giờ quạt của dàn nóng và dàn đông và dàn mát đang hoạt động chạy tốt nha mọi người. Nhưng mà hiện tại cái tủ không có một tí hơi lạnh luôn. Tủ hai cánh rất lớn nha mọi người. Thì mình rờ hai bên hông tủ á thì thấy nguội tanh luôn, không có một tí hơi lạnh, không có một tí hơi nóng hai bên hông tủ. Thì chứng tỏ cái tủ này là một là bị xì ga dàn nóng. Tại nguyên tắc của cái tủ LG này là nhà sản xuất người ta làm cái dàn sưởi nóng là bán nước là bằng sắt nha mọi người, mà trong dàn sưởi nóng vẫn bằng sắt luôn. Hai bên hông tủ là hiện tại giờ không có nóng thì hoặc là cái lốc máy không chạy. Thì trường hợp này để mình ra sau mình kiểm tra như thế nào để biết được cái tủ bị gì nha mọi người. Thì trên kênh của mình chia sẻ rất nhiều loại dòng tủ lạnh và đời máy giặt từ dòng mono cho đến inverter, tất cả các loại. Anh em nào gặp những trường hợp những cái tủ gì thì vào trên kênh danh sách khác của mình để tìm hiểu xem, biết cách hướng dẫn chia sẻ của mình để anh em mà biết ngõ sửa nha mọi người. Rồi mình ra sau mình quay cho tất cả mọi người các bạn xem nha. Hiện tại giờ cái rò le trên cái bao mạch là vẫn nhảy cốc cốc nha mọi người. Rồi tất cả mọi người các bạn xem là cái quạt giải nhiệt của dàn nóng là đang chạy tốt nha mọi người. Cái quạt đang chạy tốt nè. Nhưng mà cái block máy không chạy. Mình cũng đang cặp vòng vào block máy. Mọi người nhìn thấy cái đồng hồ là nó vẫn báo vị trí là 4 số 0 nha, không chạy. Thì chứng tỏ là cái block máy không chạy mọi người. Thì bây giờ cái phương pháp này thì mình phải kiểm tra cho tất cả mọi người các bạn biết là cái nguồn cấp từ bao mạch xuống block có hay không, hoặc là block máy bị cháy. Thì mình sẽ đo chi tiết, kiểm tra từng chi tiết một cho anh em xem để mà rút cái bài học kinh nghiệm. Rồi bắt đầu giờ mình rút điện. Rồi trước tiên anh em là muốn biết gì là phải kiểm tra cái rò lệ tẹt mít, coi thì tẹt mít bị đứt không nha mọi người. Thì mọi người nhìn là cái tẹt mít còn tốt nha. Tẹt mít này là đo lên nè, thì chứng tỏ là cái tẹt mít này rò lệ bảo vệ còn tốt. Rồi mình phải đo vào cái chân của lốc máy nén. Một tay làm đồng đây hơi khó, anh thử mình đo hơi khó nha mọi người. Sau khi mình đo cái lốc máy nén là quẳng lên nha mọi người. Thì bây giờ mình phải anh em muốn biết chắc ăn là coi kiểm tra nguồn từ bao mạch xuống lốc máy có hay không. Thì anh em dùng một cái bóng đèn cặp vào tẹt mít nè, và một đầu cặp vào cái dây chạy. Thì anh em biết rằng là cái này là nó bị nguồn cấp xuống có hay không nha. Còn không anh em rút hai cái sóc này găm trực tiếp qua cái block máy luôn để xem. Cái rò le này thì anh em xem là cái chân này là chân chạy nha mọi người. Dây xanh này là chân chạy nè, còn đây là chung. Còn dây đỏ và dây hồng bên này là đề nha. Tại cái tủ này lỗi lớn thì thường người ta xài qua đề. Thì giữa thằng này và thằng này nó chung nhau, nối tiếp qua đề nè. Thì bây giờ mình chỉ rút thử direct luôn. Mình rút cái thằng dây bên này ra, dây chạy ra, đấu vào này, đấu ra cái tật mít để em thử nha mọi người. Xem thử cái tủ block máy chạy không. Sau khi mình dùng một cái rà le riêng ở ngoài nha mọi người, mình kích thử thì block máy chạy nha mọi người. Đây là mình dùng một cái rà le ở ngoài đó, mình kích nè,
thì block máy chạy, nhưng mà hiện tại nguồn ở trên xuống không có, thì tiếp tục bắt đầu mình kiểm tra về vấn đề phòng bo nha mọi người. Anh em nhìn thấy vào đầu lốc chạy là dòng là 1A9 nè, gần 2A, tại là lỗi này là nó xài lốc lớn đối với dòng tủ này, cái dòng chạy là gì đúng nha. Rồi bắt đầu mình rút điện, mình kiểm tra từ phòng bo xuống nha mọi người. Thì cái này là mình loại trừ cái lốc máy nha, nhưng cái lốc máy hiện tại tốt nè, chạy dòng 2A nha mọi người. Đó, mọi người có ý mà làm y như mình nè, khi mà không phải thử một cái phương pháp mà thử một cái lốc máy nén riêng ấy, thì mọi người một cái dây riêng nè, thử y như mình nè, đó, bắt quậy như mình thử cho chính xác. Thì anh em nhìn xem cái bao mạch nè, thì nó xài 2 tụ nha mọi người. Một cái tụ là cao mi để mà kích, và một cái tụ ngậm. Đây là tụ kích, còn đây là tụ ngậm nha mọi người. Tại lốc này lốc lớn nên người ta phải xài qua hai tụ kích qua, xong rồi dùng một cái tụ ngậm. Hiện tại giờ mất nguồn xuống, không cấp điện xuống lốc. Rồi bây giờ bắt đầu mình đo cái tụ kích tốt hay không nè, mọi người nhìn xem nè. Tốt nha mọi người, chứng tỏ là tụ kích không hư. Mình đo cái sóc xuống block thì mình đã kiểm tra từng cái một luôn, thì mọi người nhìn thấy không có wall nha mọi người, không có nguồn cấp ra xuống block nè, tụ luôn rồi. Không có nha mọi người, thì chứng tỏ là cái bên này là bị hư cái bo mạch rồi, mạch là không có cấp nguồn từ ra xuống block máy để làm cho block máy hoạt động tốt để mà nóng. Bây giờ mình tháo bo rồi, ok. Sau khi mình tháo cái bo mạch về nha mọi người, mình kiểm tra thử xem nữa các con linh kiện đây có bị con nào bị cháy đen nha. Thì hiện tại giờ mình thấy là các linh kiện nó là rất tốt, không có bị nổ điểm nào. Thì đối với cái dòng tủ mà LG loại 2 cánh lớn này, thì dạng dòng nó là dòng side by side, thử đôi lúc nhiều anh em thợ thầy thì người ta thấy là rất ngại, e ngại, nhưng mà mình rất đơn giản chứ không có gì mà khó nha mọi người. Tại vì đối với dòng tủ này anh em hiểu nguyên lý nó thì nó rất là dễ thôi. Thì dễ đây là chỗ nào thì anh em nhìn nè, hồi nãy mình có kiểm tra cho tất cả mọi người các bạn xem. Thì khi gắm điện vào thì đèn trong tủ lạnh sáng, quạt dàn lạnh chạy, quạt dàn nóng chạy, thì chứng tỏ là cái bao mạch là hoạt động tốt nha mọi người. Chứ chừng nào mà nếu mình gắm điện lên mà tịt luôn á thì anh em chỉ cần kiểm tra kỹ hơn. Còn ở đây thì nó có các con rờ le nè, 4 con rờ le nè. Thì ở đây nó gồm rờ le đèn, rờ le quạt, rờ le xả. Quạt là trong đó quạt dàn nóng, cái nhiệt dàn nóng, và cả luôn cái quạt dàn lạnh. Thì mình đã kiểm tra được là cái quạt dàn nóng, quạt dàn lạnh chạy đèn sáng. Thì ở đây thì mọi người còn lại một cái rờ le của rờ le lóc, le cấp cho lóc á, thì anh em kiểm tra vào chỗ đó thôi cho nhanh, còn đừng anh em còn cái màu mè kiểm tra tất cả các loại chỗ cái linh kiện khác thì nó chậm trễ cái thời gian mình đi. Chừng nào mà mình kiểm tra mà cái con rờ le của lóc á mà cấp nguồn xuống lóc mà không được thì mình mới kiểm tra qua linh kiện khác. Thì ở đây mọi người nhìn cái chân của rờ le lóc này, đây con rờ le lóc nha mọi người, cấp nguồn lóc này, thì chân nằm đây. Đây mọi người, đây là một cái chân để cấp nguồn xuống lóc này nha. Thì bây giờ mình gắm điện mình thử, mình chỉ thử sơ cho mọi người xem thôi, để coi nó có nguồn xuống lóc mọi người biết liền. Giờ mình gắm điện mình thử cho mọi người xem nè. Giờ mình kiểm tra nguồn quạt rờ le nha mọi người, quạt rờ le lóc, nguồn quạt rờ le mà cấp xuống lóc á. Thì hiện tại mọi người thấy là cái nguồn cấp quạt rờ le là đang là 11V34 nha, là nghĩa gần 12V đó. Thì bây giờ cái nguồn vào, bây giờ mình kiểm tra cái nguồn chung và cái nguồn cấp xuống lóc là cái đây nha mọi người, coi nó có nguồn hay không nha. Bật qua cái đồng hồ V 220 nè, đo coi có nguồn xuống nha.
Thì hiện tại giờ mọi người nhìn là cái nguồn xuống 220 cấp xuống lốc là không có nha mọi người. Rò lê chứng tỏ là cái rò lê này nó bị hư nha. Thì trong cái rò lê này thì mình nói sơ qua cho anh em hiểu là trong này nó có một mặt vít. Khi mà điện cấp vào rò lê thì cái mặt vít nó nhảy, thì nó nhập nó cấp nguồn qua cái đưa xuống lốc. Nhưng cái mặt vít nó có thể lâu ngày nó bị ten hay bị gãy gì trong đó thì nó không cấp nguồn xuống. Cho nên mình kết luận là cái bo mạch này là bị hư rò lê. Bây giờ mình chỉ thay rò lê thôi. Thì cái rò lê lốc này nha mọi người. Đây là cái rò lê cấp nguồn xuống lốc nè. Hiện tại cái này là hiện tại theo mình đoán rằng là cái này chắc có lẽ là bị ten mặt vít rồi. Nó không có ăn điện được, khi mà là nguồn vào nó nhập nhưng mà nó không có cấp nguồn xuống lốc. Thì bây giờ mình ở đây thì mình cũng có sẵn có những cái rò lê cũ nè mọi người. Ở đây thì nói chung là mình cũng có xẻ những cái rò lê cũ như thế này nè, mình để dành sẵn. Thì gặp những cái máy như thế này thì mình thay của đi mua. Đó, giờ mình bắt đầu mình sẽ thay vào thôi, không có gì hết. Thay vào là thử cho mọi người xem. Rồi bắt đầu mình sẽ thay. Mình chỉ xẻ để mình thay vào thôi nha mọi người. Rất đơn giản thôi. Cái cách kiểm tra của mình thì mình làm rất là nhanh thôi, chứ còn không có rườm rà đâu nha mọi người. Cứ làm y như mình vậy, thấy tất cả gặp một cái tủ gì to cũng đừng có ngại gì đó. Nhiều anh em thấy cái dòng tủ lớn thì bắt đầu cái ngại không dám đụng chạm, thì thực chất ra nó rất đơn giản thôi. Anh em phải hiểu được là thấy quạt chạy, đèn sáng nhưng mà tại sao block máy không chạy, thì mình kiểm tra ngay cái rò lê của nó. Cái rò lê coi kiểm tra rò lê nào mà cấp nguồn xuống lốc là anh em thay thôi, kiểm tra thôi. Bây giờ mình gỡ con rò lê này ra rồi mình thay nha mọi người, là y án của nó luôn. Thì cái con cũ này nè cũng nguồn 12V DC, mình cũng thay vào nha mọi người. Ok. Rồi bắt đầu bây giờ mình cắm điện vào kiểm tra thôi, nguồn cấp xuống lốc nha mọi người. Quay sát luôn cái đồng hồ để cho mọi người nhìn thấy. Đây mọi người nhìn, bắt đầu mình đo cái chân nguồn xuống lốc nè mọi người. Bật qua đèn, bật qua đau nha mọi người. Rồi mọi người nhìn cái hiện tại giờ nó cấp xuống 220 nha mọi người. Đó, mọi người nhìn quay vô đồng hồ cho anh em nhìn thấy nè. Đó, mọi người nhìn thấy cái chân lốc nè. Ngay chỗ đây là cái chân lốc nha mọi người, điểm chung, và đây là lốc. Cấp nguồn xuống lốc 220 nè, 220V nè. Rồi bắt đầu giờ mình dùng bóng đèn thử luôn cho mọi người xem. Rồi, anh em nhìn thấy đèn sáng nha. Rồi chứng tỏ là cái này là cái tủ lạnh LG này là lý do là hư cái rò le nha mọi người. Hư rò le cấp về lốc thì cái rò le thì có thể là nó bị lâu ngày, nó bị có thể là bị cái lan của đó nó bị hư hoặc là ten, cho nên nó không có đưa nguồn xuống lốc chạy, làm là block máy chạy được. Bây giờ là mình đã thử xong rồi, bây giờ mình đi ráp thôi. Rồi sau khi mình đã làm xong, bây giờ mình ráp cái bo lại nha mọi người. Đây bo mặt bây giờ mình ráp lại để mình để vào, xong mình ráp xong mình quay cho mọi người xem thử máy luôn. Rồi kiểm tra cắt sóc và ráp kỹ hết cho mọi người.
Rồi sau khi mình ráp bo xong mình cặp cái đồng hồ dòng vào, mình gắn điện chạy thử nha mọi người. Rồi anh em nhìn bắt đầu thấy lốc chạy chưa, lốc giờ chạy là dòng lên 1B9 nữa nè. Nó chạy xong khi có đồ lạnh rồi là máy nó sẽ hạ cái dòng lại nha mọi người, hạ dòng be lại. Rồi quạt cũng chạy nha mọi người. Rồi để mình ráp lại xong rồi mình hướng dẫn cho cách cái chỉnh độ lạnh của cái tủ LG 2 cánh lớn này. Rồi sau khi lóng máy chạy nè mọi người, bây giờ mình hướng dẫn chia sẻ cho mọi người và các bạn cách chỉnh cái tủ ngăn đông và ngăn mát của tủ lạnh LG. Thì ở đây là bên này là bên ngăn mát, thì cái nhà sản xuất người ta làm là tất cả hai volume, chỉnh mát và chỉnh đông là nằm một bên hết nha mọi người. Thì ở đây thì nói chung là nó cũng đơn giản thôi chứ không có gì mà khó. Thì anh em nhìn này nè, cái đây là bên ngăn đông, thì min là số nhỏ và tới tiếp tới số 2, số 3, số 4, số 5 đó. Thì đây là mình để lớn nè, tăng lớn lần nè. Rồi số 2 là vừa đi. Còn bên ngăn này mát á thì anh em để cái tầm số 2, số 3 thôi cũng được, không sao hết. Còn anh em muốn thử quạt thì phải gắm ấn cái tay vào công tắc này nha, thì quạt nó mới chạy nha mọi người. Đồng thời lúc này ấn vào đèn tắt và quạt chạy. Rồi hai cánh này thì anh em phải lưu ý vấn đề này. Đó, ấn cái tay vào thì rồi khung gió này quạt nó mới chạy ra nha. Bên này thì cũng vậy, bên này muốn kiểm tra này thì anh em cũng ấn cái quạt bên ngăn đông. Rồi, để cái tay này là thấy gió luôn ra. Thôi, clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình thì bấm cho mình một like, một đăng ký kênh và một bình luận chia sẻ để mình có cái động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.